Tôi là chim hoàng yến của thái tử trong giới kinh thành. Nhưng vô tình tôi đã hoán đổi cơ thể với anh ta. Trên chương trình tạp kỹ, anh ta dùng khuôn mặt của tôi để phát điên bằng những cô gái trà xanh, xé mặt. Sau đó, dưới sự chứng kiến của mọi người, anh ta nói với tôi, chồng ơi, em mau nói gì đi. Thực ra, thái tử trong giới kinh thành bình thường cũng khá bình thường. Nhưng mỗi khi đối mặt với tôi, anh ta có một chút không bình thường. Ví dụ, lần đầu tiên tôi gặp anh ta đang mở cuộc họp trực tuyến trước cửa sổ kính. Mặc bộ về xi cắt may vừa vặn. Dáng vẻ rất kiêu ngạo, nhưng miệng lại mắng người thậm tệ. Các người là mớ thịt hôi không bán được trong mùa nóng. Rút nút không chảy nước, đúng là cố chấp. Mỗi người đều giả vờ bị điếc à. Thấy vậy, tôi cẩn thận bước vào với chân trái. Anh ta lạnh lùng liếc tôi một cái, chân trái là có ý gì? Ý nói tôi hành động sai rồi. Tôi vội vàng rút lại chân trái. Dùng chân phải bước vào, anh ta lại cười lạnh lùng, ý gì đây? Em muốn leo lên đầu tôi à? Lúc đó, sự giận dữ của anh ta mạnh mẽ hơn cả hồn ma. Vậy là hôm đó tôi phải nhảy vào trong. Ban đầu tôi gia nhập giới giải trí để trả nợ. Vì nhà tôi phá sản công ty ra. Bố tôi chạy trốn cùng em vợ, mang theo toàn bộ tiền, nợ đến 350 triệu. Lúc đó tôi không ngủ được cả đêm. Đầu óc tôi chỉ nghĩ đến việc kiếm đủ tiền để trả nợ. Sau đó rút khỏi giới, những bộ phim dở của công ty quản lý. Tôi chịu mắng từ thái tử trong giới kinh thành. Tôi chịu đựng cho đến khi công ty cần hát. Bắt tôi và đối thủ của mình cùng tham gia một chương trình tình yêu. Tôi không nhịn được mà khóc trước mặt thái tử. Tôi vốn đã bị công kích đủ rồi. Nếu tham gia chương trình này, chắc chắn sẽ bị mắng thậm tệ hơn. Thái tử mắng tôi không có chí khí, nhưng lại mở cho tôi vài chai rượu đắt tiền. Cuối cùng cả hai đều sấy khướt. Khi tỉnh lại, tôi phát hiện mình đã trở thành thái tử trong giới kinh thành. Sáng hôm sau tôi đứng bên cửa sổ kính, cố gắng bình tĩnh lại. Nhưng tôi không thể bình tĩnh được, vì hôm nay tôi còn phải tham gia chương trình tạp kỹ nữa. Thái tử sao có thể chịu đựng mà tham gia chương trình đó? Lẽ nào phải nhẫn nhịn tham gia chương trình đó? Tôi càng nghĩ càng bi quan, muốn nhảy từ cửa sổ xuống. Thái tử sợ hãi ôm chặt lấy eo tôi. Em bình tĩnh lại, có chuyện gì cũng có thể nói, đúng không? Tôi phải lên chương trình rồi. Tôi lên, tôi còn phải quay phim nữa. Tôi quay phim, vậy tôi làm gì? Nghỉ phép. Tôi lập tức trở nên vui vẻ. Sau đó thái tử thay tôi chạy liên tục để thông báo. Trong khi tôi mỗi ngày tỉnh dậy từ giường rộng 800 m². Và video gọi với anh ấy, tôi đang trang điểm hậu trường. Chuyên viên trang điểm làm như quét tường. Không biết sao anh ấy tìm được việc này. Đừng giận, đây cũng là phần của chương trình tạp kỹ mà. Anh ta gần như bình tĩnh lại. Đối thủ của tôi, Giang Minh xuất hiện. Cậu ta trang điểm nhẹ nhàng, tựa hồ không tì vết. Với ánh mắt này ngơ ngác nhìn anh ấy. Hiểu vì sao phải đối xử với chuyên viên trang điểm như vậy. Cậu ấy cũng không dễ dàng gì, mắt tôi nhảy lên. Thái tử lập tức cắt đứt video. Chiều hôm đó, tôi thấy tên mình trên hot search. Nghe trà xanh thế nào thì bạn thế ấy. Video trong đó, thái tử cười lớn. Đông không sáng, tây sáng. Trà xanh thế nào thì bạn thế ấy. Em gái má hồng không đủ, chị đến tát thêm một cái. Rất bất ngờ, nhưng các bình luận không mắng tôi. Cảm thấy rapper Kỳ Tân Hành thật là trà xanh. Từ lâu đã thấy lời nói của cậu ấy như vậy rồi. Cuối cùng có người dám nói cậu ấy rồi. Internet không có trí nhớ sao? Nhà cậu ấy nợ bao nhiêu tiền? Vậy mà còn có người biện hộ cho cậu ấy. Cậu ấy đã trả rồi. Cha cậu ấy nợ gì mà liên quan đến cậu ấy? Tôi xúc động rơi nước mắt. Nhân gian vẫn có tình người thật. Thật sự có rất nhiều người sẵn sàng đứng ra nói giúp tôi. Cho đến khi thái tử ra cho tôi xem hóa đơn. Công ty của anh ấy đã có kết cục rồi. Mua quân đội mạng, thuê Belaga để dẫn dắt dư luận. Chi phí lên đến 1 triệu. Hiểu rồi, đây là siêu năng lực. Quản lý của tôi nói anh ấy không biết ơn. Anh ấy lườm tôi. Đừng nói mấy cái này. Nếu thật sự không có khả năng làm tốt công việc thì đi tìm một công việc khác. Công ty đã cảnh cáo anh ấy về tiền bồi thường hợp đồng. Anh ấy tay nhét vào tối. Không biết ai mới là đối thủ. Trước khi luật sư của tôi đến, tôi sẽ không nói một câu nào. Anh ấy nói trong điện thoại một cách hài lòng. Nhưng tôi lại bị công ty mắng té tát. Cánh đã dài rồi. Nợ đã trả xong. Cho anh thêm nửa ngày để suy nghĩ. Tôi muốn khóc mà không ra nước mắt. Gửi tin nhắn cho anh ấy. Có thể thu lại chút được không? Anh, ở trong ngành giải trí thật sự rất thú vị. Có rất nhiều người muốn mắng tôi. Tôi không sao đâu, đừng quan tâm. Tôi có chút không ổn.
Dù sao đó cũng là cơ thể của tôi. Vào sáng hôm ghi hình chương trình, Thái tử gia vội vàng. Tôi gửi tin thoại. Chương trình rác rưởi này sao lại yêu cầu tôi giả vờ thân mật với đàn ông vậy? Anh đoán sao nó lại gọi là chương trình hẹn hò? Tôi đã cho thư ký giải quyết đạo diễn rồi. 3 phút. Tôi phải thấy anh xuất hiện ở đây và giả vờ thân mật với tôi. Tôi từ trên giường nhảy bật dậy. Vội vàng chuẩn bị như học sinh cấp 3. Chuẩn bị nửa chừng. Thái tử gia lại vội vàng gọi cho tôi. Nhớ ăn mặc sang trọng một chút. Ý là anh ấy cần một người lớn sang trọng để làm chỗ dựa. Vì vậy tôi đeo đồng hồ triệu đô, vòng cổ với Phật ngọc triệu đô. Nếu không phải vì quần che khuất mất cả chân, tôi còn định thêm một chiếc vòng chân kim cương. Tài xế mà Thái tử gia sắp xếp. Hôm nay anh ấy lái chiếc xe đắt nhất trong garage của Thái tử gia. Chỉ thiếu gắn kim cương vào bánh xe. Một tiếng nổ vang lên trên trời. Thái tử gia xuất hiện rực rỡ. Tôi bước vào với dáng vẻ tự tin. Lúc này Thái tử gia đang cãi nhau với Giang Minh về chuyện hoa cài tóc. Khi họ nhìn thấy tôi, ánh mắt của họ chứa đựng sự phức tạp. 3 phần rồi dám, 3 phần bất lực và 4 phần không thể nhìn thẳng. Giang Minh thầm mắng một câu xem chồng cô ấy đi. Thái tử gia không chịu thua. Đó là chồng cô ấy đấy. Đạo diễn nói với tôi, họ đang tranh nhau một vị khách mời. Chương trình hẹn hò này chỉ có một khách mời từ ngoài ngành. Mẫu đơn đã tham gia nhiều chương trình hóc búa trong suốt 30 năm qua. Giang Minh nói, anh ta không muốn bị đàn ông trong ngành lợi dụng. Anh ta muốn chọn người ngoài ngành đó. Thái tử gia rất quan tâm đến hồ sơ của người ngoài ngành. Anh ấy nói muốn trò chuyện sâu sắc với lập trình viên. Hai người đã đấu khẩu, đối đầu với nhau, chửi nhau suốt 1 giờ. Tôi nhỏ giọng nói với Thái tử gia nghe này. Tôi biết anh luôn là người kiên cường. Nhưng giờ anh không cần phải kiên cường nữa. Thái tử gia nhíu mày. Nhìn tôi khẽ mỉm cười. Tường của anh đến rồi. Anh cắn răng nói. Không biết cách nói chuyện như đàn ông thì đừng nói nữa. Tôi ở khách sạn, sẵn sàng đứng sau Thái tử gia. Nhưng 1 giờ sau, anh ấy lại gọi cho tôi. Lấy Phật ngọc xuống đi. Lấy kính râm xuống đi. Cái dây chuyền vàng trên áo cũng đừng để lại. Bố tôi ngày xưa cũng thích mặc như vậy. Tôi không muốn làm bố anh đâu. Cảm ơn. Sau khi bỏ kính râm và dây chuyền vàng, tôi lại vào trong. Lần này, mọi người xung quanh đều thốt lên anh ấy thật đẹp trai. Tôi bắt chước dáng ngồi của Thái tử gia và ngồi xuống. Mọi người xung quanh thì xì xào. Đang đoán tôi đến đây vì ai? Chắc là vì Bạch Niệm đi. Nghe nói Thái tử gia và người bạn thuở nhỏ. Tôi nghiêng đầu về phía đó. Không ngoài dự đoán, Thái tử gia lại bắt đầu cãi nhau. Phần thử thách do đạo diễn thiết là để các nữ khách mời chọn quà tặng từ các nam khách mời. Và hoàn thành trò chơi liên kết, tôi đưa ra một chiếc dây chuyền vàng lớn. Lập trình viên lấy ra một bó hoa hồng đỏ lớn. Nam diễn viên hạng 3 lấy ra một chiếc vòng cổ, anh ấy làm người đại diện. Thái tử gia là người đầu tiên cướp lấy chiếc dây chuyền vàng của tôi. Bạch Niệm đưa tay ra nhưng treo lửng trên không, ánh mắt đầy lệ. Thái tử gia nắm chặt chiếc dây chuyền vàng trong tay và hỏi, cậu cũng muốn cái này sao? Bạch Niệm ngượng ngùng gật đầu và hừ một tiếng. Thái tử gia không thèm quan tâm. Cô gái thích tiền Giang Minh mỉm cười, tấn công Thái tử gia. Chị Ly, cô nói vậy không phải quá đáng sao? Thái tử gia liếc nhìn bó hoa hồng đỏ trong tay anh ta. Tấn công không phân biệt. Cậu cũng thật thô tục. Anh ấy thành công làm 3 người tức giận chỉ với 2 câu. Bạch Niệm mắt đỏ nhìn về phía tôi ngoài ống kính. Tôi cúi đầu giả vờ không thấy. Vậy sao cậu không lấy chiếc vòng cổ này? Cậu có vấn đề gì với nam khách mời đó không? Tôi cảm thấy Bạch Niệm thật sự sắp khóc. Rồi, cậu ấy nghẹn ngào cầm lấy chiếc vòng cổ còn lại trên bàn. Tập đầu tiên phát sóng, tôi không bất ngờ khi bị mắng lên hot search. Thái tử gia còn chi tiền giúp tôi mua 2 hot search. Tình huống nghe thật vui. Cảnh huống nghe cuộc cãi nhau như học sinh tiểu học của Bạch Niệm. Cảnh huống Giang Minh và fan của Bạch Niệm mắng chửi dưới các chủ đề. Người qua đường, ai không biết Bạch Niệm và Thái tử gia là bạn thuở nhỏ. Cậu ấy đến làm gì? Chẳng phải chỉ muốn dựa vào Thái tử gia sao? Sao bây giờ còn có người coi sự vô lễ là tính cách thật sự vậy? Thái tử gia lập một tài khoản phụ, tự mình ra tay ôi ôi. Các cậu thật sự giận rồi sao? Bình luận này vì quá ngớ ngẩn.
khiến người ta mất kiên nhẫn mà bị mắng hàng vạn lần. Nhiệt độ tăng cao. Thái tử gia cũng vui mừng với ba hát sớt. Tình huống, thái tử gia Kim Tỏa đột nhập vào tình yêu Tôn Sùng tình huống, tài khoản phụ, 13 thái tử gia trong giới Bắc Kinh. Tài khoản phụ, thời gian Bắc Kinh thái tử gia tài khoản phụ. Dưới những chủ đề này, cộng đồng mạng lại tiếp tục chơi trò địa ngục. Chó trong khuôn mẫu, tôi không thể ra khỏi Bắc Kinh. Cậu mang một bộ đề đi. Chúng tôi, người Bắc Kinh, từ lúc sinh ra đã phải tặng quà cho y tá. Tập 2 sẽ bắt đầu tạo ra sự mập mờ. Tôi và thái tử gia đã thực hiện triệt để hai chữ không quen. Địa điểm hẹn hò đầu tiên là quán cà phê. Tôi và thái tử gia ngồi cùng một bàn, không nói một câu nào. Cắm đầu vào dùng điện thoại nhắn tin. Có tạo ra mập mờ không? Có một chút. Làm sao vậy? Anh ấy nói. Thử xem sao. Tôi vò đầu bứt tai. Cân nhắc mãi. Cuối cùng gửi cho anh ấy một câu. Cái cốc của anh là 250.